Xin chào anh chị nhé, hôm nay em Trúc đang có mặt tại Quỳnh Hoàng, Nam Sơn, An Dương, Hải Phòng để giới thiệu cho anh chị một căn nhà 3 tầng, có 2 mặt thoáng, ô tô đỗ tận cửa, cách trục đường 351 chỉ khoảng tầm 100 m và di chuyển về các khu công nghiệp như Luboza, khu công nghiệp An Dương, Tràng Duệ chỉ mất khoảng tầm 10 phút chạy xe. Và công năng căn nhà này có 3 phòng ngủ, 3 vệ sinh, phòng thờ, phòng khách sân vơi, diện tích lên đến 60 m². Nhà có rất nhiều cửa sổ thoáng và ánh sáng tự nhiên. Và sau đây em Trúc sẽ quay toàn bộ căn nhà cho anh chị. Xin mời.